jump. Elbows above the wrists. Inhale, lift the chest. Open the elbows. Exhale, down dog. 5 breaths. And as you look between your feet, make sure the heels are pointing straight towards the back of the mat. Nhớ là khi nhìn cái bàn chân mình nhớ cái gót mình lên thẳng về cái mát của đường thẳng. Everybody's spine so smooth and even. Can you maintain that? Giữ tư thế này. And then, and with the next exhale, bend the knees. Lightly step forward, float down. Inhale, chest forward, leg goes on. Exhale, fold, soften the back of the neck. Inhale, lift the chest without going into a back bend. Exhale, lower the arms down. Inhale, no pausing between the breath. Exhale, Uttanasana, fold. Thở ra khác như là Inhale, Ardha Uttanasana. đất coi mỗi người. Chaturanga, jump as you bend the elbows. Nhớ toàn bộ đó. Inhale, open the chest, lift the inner thighs up towards the Nhớ người ceiling. bên trong mình nên nằm cũng là cái Exhale, sườn. down dog. Rồi xuống chó ấp mặt. Last round. Một tuần nữa. At the end of the next exhale, bend your knees and lightly step forward. Nhẹ nhàng nhảy về phía trước hoặc là bước về phía trước. Inhale, chest forward, long Hết spine. vô. Exhale, fold, empty the Thở ra breath. khác như vậy. Inhale, lift the breath as you lift the chest, reaching the Hết vô arms. nâng người mình lên. Shoulders away from the ears. And then Nó lỏng cái vai này. exhale, lower the arms. Inhale, gently lift the arms. Let go. Exhale, all the breath out. As you empty the breath now, fill, inhale, Ardha Uttanasana. Exhale, Chaturanga, skimming the feet back. Inhale, open the chest. Inner hand presses. Exhale, down dog, gazing between the feet. Now with your next inhale, come forward to plank pose. Hết vô nâng người về các bạn. Now please look at your shoulders. Make sure the shoulders are directly above the wrists and the fingers are spread wide. Nhìn cái vai mình ra mặt xương nó thẳng xuống cái cổ tay mình mở rộng hết mấy tay ra. And now bring your right knee towards your chest. Đem cái đầu gối phải mình ngay cái giữa ngực của mình. But keep your spine very long. Nhưng mà làm cho cái xương sườn nó dài ra. Now observe me for a moment. Nhìn ổn nè. While you're holding, Nhưng mà giữ giữ. we'll lean onto the right leg, onto the left leg, Rồi từ từ mình nghiêng and ra then bên trên phía trái slowly nữa. come into Vashisthasana. Rồi giữ tư thế này. So on the right arm, everybody, you're balancing on the right arm. Okay. Okay. Good. 2 more breaths. Face me. Full to and then exhale slowly from back. Thở từ xuống các bạn. Okay. And now lift the left leg. Đưa chân trái lên. Bend the left knee towards your nose, but keep your spine straight. Giữ cái xương mình thẳng nha. So not rounding the upper back. Pull the chest forward. Patrick, pull the chest forward. Nâng gần về phía trước. Okay, now lean onto your right hand. Keep the knee bent, and then straighten the left leg. Thẳng cái chân trái mình ra. Okay, there's a reason why I'm doing it that way today. Lý do tại hôm nay ông làm thì nó có một cái lý do. Flex the feet, both feet. Con bóng lên. Yeah, like Tadasana. Như Feet like là như thế Tadasana. núi vậy đó. That's it. And then slowly bring the left hand down to the Rồi ground. bỏ thì cái Good straight spine. Chaturanga, slowly lean forward as you lower. Inhale into the up dog. Spread your toes, lift the chest. And then exhale, down dog. Đúng như thế sao? And end of the next exhale,
đưa chân phải lên. Keep the pelvis level. Giữ cái con tròn là xuôi với nhau. Lift the right leg to the sky. And then now slowly rotate your pelvis open. Rồi từ từ xoay cái con tròn mình á, xoay qua bên một xíu. As you turn the pelvis open, continue to press the left thigh straight back. So no back. Nếu mà khi xoay nhớ cái xương đùi trái và đâm đẩy cái thẳng về phía sau. Okay? And then slowly bring the pelvis back to Rồi the đến một con tròn này đi lại xuông xẻ chung với nhau hai bên. Exhale, bend the knee towards your nose, right knee towards the Đem rồi nose. có phải mình ngay ngay chỗ lưng mũi mình giữ như thế. And then lightly step the right foot between your Rồi hands. bước chân phải bây giờ cũng dựa lên đây. Okay. Now make sure the right foot is directly below the right knee. Nhớ nha, cái đầu gối mình nằm thẳng xuống bóng mình. Turn the back heel down. Xoay cái bắp trái. Preparing for warrior two, bring the right Come up to warrior two. Yeah. Rồi hai, yên bên hai. Okay. And now glance at look at your right knee. Nhìn cái đầu gối phải của mình. So now make sure that right buttock is coming under you as you Nhớ lay cái the knee to the right đùi phải buttock. lên lên, chân phải mình nhớ xoay cái mông phải mình xuống. And then continue to press the left thigh straight back. Rồi cái chân trái, đùi trái mình đặt xuống phía sau nó đang lên. Bend deeper into your right knee. Bend deeper into your right knee. Coi đầu gối phải một xíu nữa. And then slowly inhale, straighten the right leg. Rồi từ từ thẳng cái chân phải mình ra. Right leg straight. And then exhale, Trikonasana. Lengthen the Rồi torso xuống forward. thế come back. And place the right hand on the outer right shin. Để cái tay phải mình lên bên ngoài, hay mình bên ngoài cái chân phải. If it's very stable for you to hold the big toe in yogic toe lock, you can hold the big toe. Nếu mà giữ chuẩn mình sẽ But if that causes your torso to fall forward and to go và nếu như một chân trái mình làm cái chân phần trên mình nó bị nghiêng á thì để làm. Hai tôi thở nè. Continue to spread the shoulder blades wider apart. Mở cái vai mình thở rộng ra. And remember, please relax the shoulders away from the ears. Nhớ gia đình để cái vai mình nằm thẳng lên tay đã lặp mắt đẩy sai con tay đẩy cho chắc cái gân tay ra. Inhale, come up to warrior two. Đứng lên chân chân hai. Gaze over your right middle finger. Nhìn về ngón tay And giữa. then exhale, circle the hands down to the ground. Bỏ tay Step back to plank. bước về tư thế thấp back. Exhale, chaturanga. Mở ra cho Not too low. Inhale, into the up dog. Exhale, down dog. Slowly inhale, left leg lifts. đưa chân trái lên. And pause. Giữ đó. So hips level like warrior three. Y hệt như cái chiến binh ba giữ cái vùng trọng mình nó xuôi với nhau. So continue to press the right thigh more vigorously back. Cái xương đùi phải mình đâm thẳng về phía sau. And now start to rotate the pelvis Rồi forward. từ từ xoay cái vùng chậu trái mình lên. To heel. That's it. Tailbone lengthens towards the right heel, no back bend. Rồi cái xương mình đâm thẳng về xuống đó. And then slowly bring the pelvis back to Rồi level. đem con chậu gần nhau xuôi với nhau. Exhale, left knee towards your nose. Đưa Plank cái pose. lưng mũi mình Lift the belly a little bit higher. lên bụng lên cao xíu nữa. And slowly step the left foot between the Rồi đưa chân hands. trái về giữa bàn tay. Right heel turns down. Xoay gót. Warrior two, inhale. Lưng hai. Bring the left buttock deep underneath you. Đem cái mông trái nằm thẳng xuống đó. So the left buttock is turning the femur bone inside of the hip socket. The left buttock is turning the front leg inside of the hip joint. Cái xương đùi trái của mình nó xoay vô trong cái dọc nha. And then we're gently contracting the buttocks to lengthen the tailbone towards the Rồi ground. xong mình siết cái mông một xíu để cho cái xương quần mình nằm thẳng xuống đó. Slowly inhale, straighten the left leg. Từ từ thẳng chân trái ra. And then exhale, lengthen, lengthen, lengthen. Trikonasana. Holding the big toe or a hand on the outer shin. Không chân thẳng là để tay mình ra bên ngoài chân trái. Lengthen the sides of the neck. Dạ cái vai mình rộng ra rồi cái đầu ra rồi cổ dài ra. And check to see that you're still breathing steadily and smoothly.
coi cái hơi thở mình được suôn sẻ không. And as you bring the left buttock underneath, you continue to press down through the left big toe. Khi cái mông trái chân trước mình á xoay nó vô thì nhớ cái chân trái cái mình đè xuống đất nha, để cho nó ổng lên. Inhale slowly, warrior 2. Hít vô lên chim bên 2. Again, check the knees, pointing the same direction as the second toe. Qua cái đầu gối mình á, nó đập thẳng xuống ngón chân thứ 2. And then exhale, hands on the ground, spread the fingers, step the plank. Gently lower chaturanga as you exhale. Inhale fully, up dog. Thighs off the ground in up dog. Exhale, down dog. So please remember, don't be in a rush to lift the chin in up dog. Nhớ nha, khi mà làm cho tủ trưởng ở mặt á, đừng có hắt tắt qua từ cái cổ nha. And then end of the next exhale, please bend your knees. Co đầu gối chút xíu. Look between the hands. Nhìn về bàn tay của Lightly mình. step or jump Nhảy feet hẳn có sự forward. chút. Inhale, halfway. Exhale, Exhale, cách còn lại. inhale, Utthita lift all the way up. All the way up. And then exhale, lower the arms down. Okay. And now please step to the right facing Rồi, đây side. cái đầu phải thì cái And separate your feet about 1 meter wide. mở chân đầu ra khoảng 1 mét. About 1 meter. Hands on the pelvis. Để hai tay cùng chồng. Interlace the fingers. Xoay cái trở lại. Preparing for Prasarita Padottanasana C. Khi làm cái bài Inhale, lengthen, and then exhale, forward fold. Crown the head towards the floor, arms overhead, and heel down. nhớ đỉnh đầu cái đường thẳng nha. Now let's remember what we talked about with the shoulders yesterday. Nhớ ngày hôm qua cái vai không, đừng có để gì lưng lại để xa các lưng lại này. As you reach the arms forward, move the shoulders away from the ears. Đẩy Away về from phía the trước ground. và nhớ cái vai mình đừng có để cho đẩy lên diện lưng lưng tay mình. And can you lengthen the front of the spine? Rồi xương trước của lưng của mình đó, giãn như người đi dài đó. 2 more breaths. Hai đôi như vậy. The feet are like Tadasana. You should be able to lift the toes Chân now. mình y hành như trong tư thế núi, mình có thể làm co móng được không? Yes. And inhale, press down through the feet, come all the way Có up. vô đè cái bàn chân mình dẫn xuống trước, không từ từ nâng lên lên. Place the hands on the pelvis, on the hips. Để hai tay lên trên chồng. Now let's rotate both legs to the side. Rồi mình mở rộng hai cái dòng ra, mở rộng ra. Xoay And come into our core stance. tư thế của người. Bring the arms forward. Để hai tay lên trước. So don't be too ambitious. Remember, for most of us, the feet will not go all the way to the side. Đừng có hấp tấp, nhiều người không thể nào mở cái lỗ mình nó thường xuôi như cái dòng. Interlace the fingers. Palms straight up. And then Baddha Buddhasana. Tailbone down. As much as you can, lift the lower belly. Nhớ mình ra xuống đẩy cái xương quần để xuống. 3 more breaths. Ba cô hơi thở. Keep the front ribs soft. Làm cái xương mình. Don't look so serious. Đừng nhìn quá Inhale, slowly straighten the legs. Hands to the hips. Feet are parallel. Now the thighs are neutral position. để chậm xuống nhau. Inhale, tall spine. Hít vô lên xương dài. Exhale, halfway down. Hold the big toes in yogic toe lock. Inhale, chest forward. Ngồi lên được vậy. And exhale, fold. Bend the elbows. Prasarita D. So let's remember the actions of the shoulders. Lift the shoulders away from the ground. Nhớ nha, đừng để cho vai mình nằm thẳng về xuống đất, nâng nó lên, từ lưng nó cao lên, đừng để cho cái hướng ra đầu tay. Cắt nó ra, cắt nó xa ra, mở rộng cái vai mình ra. Spread the shoulder blades wide apart, not squeezing them together. Mở rộng ra chứ không phải siết cái chặt vai lại nha, mở rộng ra. So the upper arms should feel like warrior 2, as though the upper back is growing wider.
cái phần vai tay của mình đã đi làm trên trong chứng minh 2 mở rộng ra. And then inhale, straighten the arms. Thả Chest cái forward. tay ra để cực về phía trước. Exhale, hands on the hips. Inhale, Inhale, all the way Hít vô up. lưng người lên. Let's turn the feet out back for horse stance. Mở lại những cái thế độ ngược. Arms forward. Hai tay về trước. Change which finger you did on the first side. Các tay cái nào lên trước thì chuyển bên. Arms forward. And Uttanasana. Continue to breathe. Keep those front ribs soft. I know it's harder to do for some of us. Rất là khó khi nhưng mà ép cái xương sườn phía trước mình mình sẽ chuyển lên. Okay, stay in the pose. Chuyển lên này. Turn the feet a little bit more forward. Not forward. Other way. Towards a Turn the feet more forward. So watch. Last 2 breaths. hai tay lên ngoài. And then inhale, slowly straighten the legs. Hít vô từ từ cái giò này. Exhale, hands to your pelvis. Hai tay Please turn your legs forward. tay cái chân về phía trước. Bend your knees and step the feet together. Okay. Tadasana, mountain pose. Getting a little warmer today, though. Okay. Inhale, arms reach. Exhale, fold Uttanasana. Inhale, Ardha Uttanasana, long spine, lightly chaturanga. The feet just float back. Bending the elbows when you jump. Inhale into up dog. Lift chest before the chin. Exhale, down dog. Okay. And now inhale, come forward to plank pose. Hít vô nâng người về tấm ván. Plank. So we're going to be plank a lot. If it's getting too much for your wrist, you can lower down to your Mình elbows. sẽ làm cái tấm ván nhiều lắm nha. Yeah. Nhớ là cái đầu cái chỗ này thì bỏ luôn. And lift the right leg just a small amount a little bit earlier. Đưa chân phải lên chút xíu thôi. Without pulling the pelvis up or letting it sink. Đừng để cho nó cái bụng mình nó sụp xuống nha nha. And then bring the right knee to the outer right arm. Đưa cái đầu gối phải mình ra bên ngoài cái tay phải của mình. Let's hold here for 2 more breaths. Straight Đưa arms. đây hai luôn. Thẳng Straight đây ra. arms. And then plank pose. Rồi đem lại đến tấm ván. Down dog. Rồi chót mặt. Okay. Second side. Inhale forward plank. Hít vô nâng người về tấm ván. Lift the left foot off the ground. Đưa chân trái lên chút xíu. Exhale, left knee to outer left arm. Ở đây đem lại gối ra ngoài. Straight arms. Again, this is where we have our handstand arms. Okay. 2 more breaths. Hai cô em lại. Lift the lower belly. Nâng cái bụng lên. Step back to plank. Bước về thì thấy tấm ván. Chaturanga exhale. Xuống thì đem cho nó ra. Inhale to up dog. Hít vô. Listen carefully. Chót. Back to chaturanga. Toes Nâng lại back. thì thấy tấm ván lại. Chaturanga. Học xuống cho nó ra. Okay, come back to down dog. Watch me. Vậy nằm này. Watch me. So what I was asking us to do, chaturanga, up dog, back to chaturanga, up to plank, and then down dog. Đó là vậy. Yeah? Let's try. Phải thử. Down dog. Rồi xuống chót lại. Just to change things up so we don't always go into our same habits. Mình thay đổi cho mình thay đổi cái để cho mình tập một cái tập. Inhale, plank. Hít vô cực về tấm ván. Exhale, chaturanga. You can Đó, modify. rồi ra. Inhale, up dog. Tập đó. Back to chaturanga.
exhale, forward fold. Rồi ép mình xuống lại. Take your block. Giữ cái hông. Please place the block between your middle thighs. Bỏ cái hông cái hướng giữa. Oh yeah, everybody should have a block. Okay, and now, still in Tadasana, just gently squeeze the block. Giống như mấy đứa nhầm thì mình siết cái hông lại một xíu. Okay, and some of you may remember from the handstand workshop also, we're gently rolling the block back and drawing the buttocks down towards the block to stabilize the lower Đẩy back. cái hông phía sau xong rồi cái xương của mình nằm thẳng xuống đó. Okay? But today I want you to focus a little bit more on squeezing the block gently with the inner Cái thighs. mặt này ông muốn mình cứ tưởng tượng cái hông đó siết chặt cái hông lại. Inhale, lift the arms. Hết vô. And then exhale, Utkatasana. Xuống trên đây ghế. Okay, so continue squeezing the thighs. Rồi mình siết cái hông lại. And please, those of you who came to class on Monday, remember how we stood on the block. Remember the weight is in the heels. Lớp thứ hai này. So Nhớ your tưởng tượng như mình đứng trên cái hông. feet are parallel. Hai cái xương với nhau. Parallel feet forward. Yeah. Lift your toes, everybody. I want to see you lift your toes. Co cái móng lên. Okay. 3 more breaths. Co cơ lên thở. Watch your lower back. Make sure you're not going too much into a back Vai bend. cái xương đằng sau mình đưa hưởng nè. Good. Last breath. And then inhale, stand. Hít vô trên người mình lên. Okay. And then gently lower the arms. Rồi thì bỏ tay xuống. Tadasana and remove the block. Rồi bỏ thở ra. Separate the feet a little bit wider than your pelvis. Mở rộng chân mình hơn rộng hơn cái bụng tròn. Inhale, lift the arms. Hít vô nâng tay lên. And then exhale, Malasana. Squat. Okay, so as we come into the squat, remember the work of the block. So press the inner heels down, squeezing your arms like the Dạ như block. nãy mình có hợp không? Đi xuống như thế nha, cái bên trong cái cổ chân mình nhả đè xuống, rồi mình dùng cái cơ đùi bên trong mình siết lại cái tròn lại. And then inhale, come back Từ up. từ người mình lại. Just a few times to warm up the hips. Như vậy để mình phải đọc cái Exhale, release. Inhale, stand. Exhale, lower. So this might be good for your students who have difficulty squatting. Inhale, lift. And then exhale, lower. Okay. Now let's stay here. Giữ đây. Who would like to volunteer Bakasana? Đúng là không bạn. Yes. Okay. I know most of you know this, but this is especially for you who are teachers, how you can give a modification for the students who are not comfortable yet doing Bakasana. Cái này mình cho những người thầy giáo để cho biết dạy cho học sinh mình người làm thế nào làm được thì mình làm cái dạy. I like to put a block in front Học sinh để học gì chứ? so that if the student falls forward, they can rest their head on the block. Để học lý do vì nếu mà học sinh mình có bị điều dưỡng được bị ngã chứ thì người ta có thể làm cái đầu mình để học. Okay? But let's start very slowly. So first, come into the pose, like chaturanga arms. Để các bạn đi vô như là So elbows back. Down. And then squeeze the legs towards the outer arm. And now just like coming into chaturanga, shift the elbows forward above the wrists. Elbows a little more straight back instead of out to the side. That's it. And then good. And then lift one leg. And then both legs. And then can you lift your belly just a little bit? Nice. Good. Okay. All right. And then you can jump back to chaturanga or lower the feet down. Okay. So again, for those of you who are learning or your students are learning how to jump back, one thing you can teach them
So let's all do chaturanga. The main things I want you to focus on is finding your chaturanga arms. Mình làm cái xíu cho nó và cái bàn tay mình nhớ là mình xoay lên đường đúng là đi là đi Elbows above the wrist. từ chỏ làm thẳng xuống cái cổ tay Okay, and then squeezing the thighs towards each other. siết hai cái đường lại siết ngay cho bên ngoài tay And then if you're comfortable, jumping back. nếu mà cảm thấy thoải mái nhẹ Okay, so let's start in a squat. và tất cả mọi người như thế là squat Okay, so this pose requires deep flexion. sẽ cần phải dẻo cái mình I know there are many ways of doing this pose, but let's just start with this one as our first start balance. có nhiều cái cách làm như thế này mà mình cũng làm như thế này. Hands shoulder distance apart. Mở cái tay mình xuống với khoảng cái độ vai của mình Squeeze the thighs towards the arms. siết cái đùi mình á siết vô cái bàn tay và cái cổ tay bên ngoài Lean forward, bringing the elbows above the wrist. ghi phía trước cái cùi chỏ nằm thẳng xuống cổ tay If you're newer to this pose, just lift one leg at a nếu time. mà lần tiên bạn nhấn luôn một giò từ từ thôi một giò từ từ Breathe. thở 2 more breaths. hai câu hơi thở nữa Have a little bit of fun. à, Step or jump back, chaturanga. bước hoặc là nhẹ như sau Okay. Oh, that was noisy. Okay. Wow. Salsa. And down dog. và xuống tư thế cho ẩm And then let's try that again. một thử thêm một lần nữa Okay. So this time, those of you who are feeling more comfortable, nếu mà người nào mà cảm thấy cái tư thế này thoải mái rồi đó and this is why it's helpful to really go slow from plank to chaturanga. nên vẫn rất là quan trọng khi mình xuống từ tư thế thấp bé sang xuống tư thế cho nó cả Because if you're able to hold this position as you shift towards chaturanga, this is what's going to help you to do bakasana with straight arms. nếu mình giữ được chỗ mà mình ghi phía trước giữ được bao nhiêu xíu thì nó sẽ giúp mình làm như thế khỏe này Right? If you do this too quickly, you never develop the stability of your shoulders to do bakasana. nếu mà mình xuống quá lẹ thì cái cơ địa mà trên cổ vai nó để giữ cái chỗ đó nó sẽ không giúp mình làm như thế đó Okay, so those of you who are feeling comfortable with full bakasana, I know some of you are already doing it, then you start to work towards straight arms. rồi từ từ khi mình giữ được những chỗ mà đầu thẳng tay ra Okay, but if you're not comfortable with straight arms, keep the arms elbows bent. nếu mà tay không thẳng được á, thì co vào đó So one more time, một lần nữa let's come into squat halasana. làm như thế là squat Okay, hands placed firmly on the ground. nhớ để tay rất là chặt trước Okay, lean the elbows, shift the elbows like you're going into chaturanga. đừng có tay mình về trước như là mình xuống tư thế cho nó nha Good, elbows straight back. Cột chỏ nó thẳng về phía sau And then maybe start to straighten those arms. rồi từ từ ráng thẳng cái tay ra And step or jump back chaturanga. bước thẳng về phía sau Okay, and down dog. Yeah. Okay, so lower the knees to the ground. bỏ hai đầu gối xuống So what I see here is that students are very easy in their malasana, easy in their squat. thấy nhiều học sinh trong lớp nhóm mình rồi cái thế này rất là dễ So if you want to get another variation of bakasana, có một loại khác nữa this one's kind of fun. cái này sẽ We're gonna have you demonstrate, is that okay? Okay, you know maybe bakasana. Okay, good. So you can demonstrate here, that's actually closer. So maybe some of you have practiced this before, but this is also a good preparation for Pinchamayurasana. So we're going to start in Malasana again, mình squat. thấy là Let như thế này me take a picture. And then the forearms will come all the way down to the ground. Okay, so this does require a lot of abdominal strength like we did in cái our cơ của mình cần phải khỏe nha And now she's going to shift forward, so her knees can either rest on the upper arms or rest around the sides of the upper
your mic. Yeah, your face will be very close to the ground, like you can kiss the ground. Gần rất là gần cái mặt ở dưới đất. Nice. Okay, and then you can just lower the feet to the ground. Rồi thì bỏ chân xuống. And do you have another way of coming out? Yeah. Jump. Oh, all right. Yeah, that's a kind of move. That's tricky on the elbows. So I would just lower the feet. Bỏ chân xuống không cần phải nhảy ra hơi. Okay. So let's try Baby Bakasana. This will also be less pressure on the wrists. Cái này nó sẽ nhẹ nhàng hơn trong cái cổ tay của mình. Okay, so you're coming back into Malasana. You're bringing the elbows all the way down to the ground. That's it. Elbows all the way down to the ground. Giỏi đó nha. Now, you can't put your knees on the back of your arms, but you can also put your knees on the sides of your arms. Mình có thể để cổ bên ngoài cái vai của mình. So elbows touch the ground. Knees are off the ground. And then you shift the body weight forward. And then maybe lift one foot. Yes. And the other. Wow. Okay, we've got a lot of baby Bakasanas. Yes? Okay, good. And then down dog. Is that anybody's first time doing that? First time? Was it easier or harder than normal? Harder. Why harder? Because more abdominal strength. Easier. So everybody's body is different. But I can tell you if your student cannot do Malasana very easily, that will be much harder. If your student cannot do this, it will Baby Bakasana will be much harder for them. Okay, down dog. So we're just getting started. That was just our first time down. And end of the next exhale, bend your knees. Look forward. Step or hop the feet forward. And then inhale halfway. Exhale, fold. Inhale, Utthita lift all the way up. And then exhale, lower your arms down. Please separate your feet hips distance apart. Mở chân mình rộng ra khoảng cái xương của mình. Place the hands on the pelvis. Để hai tay lên như Inhale, lift the chest. rồi mình Exhale, fold. Hold the big toes in yogic toe lock. cái này móc cái chân móc cái chân cái. Inhale, chest forward for Padmasana. And then exhale, bend the elbows, fold. Rồi ép mình lại. Okay, again, just like Prasarita D, spread the elbows wide apart. Mở cái rộng ra. Let the shoulders away from the ground. Nhớ ra để cái vai mình nằm cái cổ tay. And then inhale, straight out the arms, chest forward. Exhale, place the hands on the hips. And then inhale, rise. Okay. So this group does not need a lot of hamstring warm-up, so please just observe where we're going next. Okay. Utthita Hasana Padangusthasana 1. Remember how we stood on the block the other day, so not clutching the toes to the ground. Nhớ nha, khi mà như khi mình tập mình đứng cái học mình để cho cái ngón chân mình nó ổn xuống. Utthita 2, not turning the pelvis out to the side, Như bringing mình the ra bottom mình để cho under. xây cái thân chậu. Back to Utthita 1, lifting the arms. And then going into Warrior 3, keeping the pelvis Xuống level. để chân mình back. Okay? And then back to Tadasana. Và xuống. So if you need to modify Warrior 3, you can place the fingertips on the ground. Nếu mà cảm thấy khó thì có thể mình để cái ngón tay tiếp tục đất nha. Okay? Tadasana. Rồi từ em Feet are pressing evenly into the ground. nhớ để cho xuống đất. Please bend your right knee, hold the right big toe, yogic toe lock. Bên phải. Now keep the right sit bone moving down. If your hamstrings are tired, you can keep the knees slightly bent, otherwise slowly Nếu mà straighten the cái right leg. đường sau bị cứng quá thì có thể co lại một chút
Spread your collarbones wide. Mở cái vai mình rộng ra. Inhale, slowly bring the right leg forward. Để lên phía trước. Gently release the foot, arms towards the ceiling, 2 breaths. Gently, slowly, hands to prayer. Lower the right leg, just skimming past the left leg. Warrior 3. Keep the pelvis neutral, right hip down for most of us. Nhớ nha, cái cung chậu cũng phải nó xoay xuống để cho nó xuôi cái cung chậu. If you feel too much pressure on your standing leg, bend the knee. Don't walk around so much, catch it over the balance. Nếu mà khó chịu cái đầu của mình anh coi là có chút xíu. Don't walk around so much, over the balance. If you like, last 2 breaths, reach the arms forward. Hai chân thẳng lên đây một chút. Slowly bring both legs together Từ cái hai chân lại. and lower your arms. Good work. Tadasana. Hands on the pelvis. Bend the left knee. Hold the left big toe. That's it. Keep the lower belly gently lifted. Inhale very slowly, straighten, or keep the left knee slightly bent if you like. Are we breathing? What's happening with the right toes? Coi cái chân phải. And then inhale, left leg to the side. Keep the tailbone moving down towards the right heel bone. Nhớ nha, xương phùng mình nằm thẳng xuống góc phải nữa. Bring the left buttock more deeply underneath you. Cái mông trái của mình xoay xuống. 3 more breaths. Và vươn thẳng. Almost everybody can bring their left hip down slightly. Left side of the Cái hip mông chậu trái down. mình chân hạ xuống chút xíu. And then inhale, bring the leg forward. Arms release. And straight arms but shoulders away from the ears. Thẳng tay mình để cái vai mình thẳng nhân lên. Đẩy nó xuống thẳng vào cái vai. Hands come to prayer. Gently lower the left leg. And start to hinge at the hips, warrior 3. Lưng lại. Outer left hip wraps down towards the ground. Nhớ cái chậu ở cái cung chậu trái mình nó thẳng xuống, xoay xuống. Right hip pulls back. Cái cung chậu phải mình thẳng xuống. 3 more deep breaths. If you're very steady, some of you can reach the arms forward. Cái gì chậu để đưa tay về trước. And then inhale, slowly rise, legs together. Exhale, lower the arms down. Beautiful, nice focus. Okay, so this next sequence will be similar. And again, notice what we're doing in the hip joint. Chậu đưa đến cái cung chậu. Okay, so we'll come into warrior 3 again. Để tiếp theo tiếp lên. Okay, not a long hold. Không giữ lâu. Any position with the arms. Tay để trên bàn. And then the fingertips will come directly below the shoulders. Mũi tem để trên đất. Cái vai nó nằm thẳng xuống, nó từ thẳng nó tem. And then we'll slowly, like we did in down dog, open to Ardha Chandrasana. Rồi từ từ mình xoay lên như thế để nó chặt. And then we'll come back to a neutral pelvis. Rồi đâm trở lại để cái thế quay rồi ra. Then the standing leg. Coi đầu gối trước. Step back about 1 meter. Bước cái chân xuống phía sau 1 mét. The back foot is angled slightly. Nhấn nó chân đằng sau nó trong một cái độ. And then slowly straighten the front leg into Parsvanattanasana. No arm position in Tay chỉ đất Parsvanattanasana. này. Okay, and then step forward, and then come back up the second side. Okay, so step forward, mountain pose. Okay, we'll stand on the right leg. Mình dùng cái chân phải mình đứng lên chân phải. Let's start with our hands
slowly start to come into warrior three. Left leg Xuống back. chân mình vào. Flex your lifted foot. Co cái ngón chân mình lên. Reach your chest forward. Lên ngực về phía trước. Press down to the inner edge of your right foot. Cái ngón chân phải nó để bên trong đẩy xuống. Place the fingertips on the ground, directly below the Để nó đẩy shoulders. xuống đất. Keep reaching the chest forward. Dẫn lên ngực về phía trước. Now make sure the weight stays in the heel of your right foot. Nhớ bên nặng để cũng có phải của mình. And then Ardha Chandrasana, slowly turning the pelvis over towards the right. Other leg, this leg down, down, down. Lift it here, lift this leg, down. Okay? Good, one more breath. Squeeze the right buttock underneath you. Cái mông phải mình nè, xoay vô. And then slowly bring the left hand back to the ground. Rồi bỏ tay trái xuống. Square the pelvis. Giữ thun chồng lên xuống với nhau. Bend your right knee. Coi đôi phải. Step your left leg back 1 meter. Đưa chân trái khoảng 1 mét. Turn the left foot at an angle. Xoay cái gót chân trái mình cho một cái độ. And then slowly straighten the right leg. Để thẳng chân phải ra. Alright, Ardha Uttanasana. Now, what I want you to focus on in Ardha is pulling the thighs towards each other. Từ từ như thế này thì nó siết hai người vô. Angle. And then inhale, straighten the arms, just forward. Rồi thẳng tay ra, lên ngực về phía trước. Bend your right knee. Coi đôi phải chút xíu. Left foot comes forward, feet together. Chân trái phía trước. Inhale, chest forward. Đất vào lưng. Exhale, fold Uttanasana. Ở lại cái cửa. Inhale, Utthita Hasta, come all the way up. Exhale, lower the arms down. Okay, second side. Hands to prayer at the heart. Hai tay để trước ngực. Continue standing on the left leg. Chống chân trái. And then slowly lean forward. Còn từ từ nghiêng. Warrior three. Lên ra. Warrior three. Okay, you're standing on your left leg. Đứng trên chân trái. Any position of your arms. We're here for 3 more breaths. Ba người bạn là tay di chuyển chỗ nào cũng được. Kiểu nào cũng được. Inner thighs are gently hugging towards each other. Cái cơ đùi bên trong mình nó hai giò té lên người mình ép vô vậy. Lower the fingertips to the ground, directly below the shoulders. Đem ngón tay xuống đất, cầm thẳng xuống từ cái vai này. Now, before you go into Ardha Chandrasana, take your outer left hip back. Trước khi mình làm cái đỡ chân này, cái bên phải đùi phải mình là xoay vô. And then slowly shift into Ardha Và Chandrasana. từ từ mình mở ra cái tư thế mình bật chân. And as you start to turn the pelvis open, don't move the right leg to the person behind Nhớ nha, you. khi lên bật chân, cái chân mình đẩy về phía sau bạn mình. Reach, Thẳng về phía sau. reach the heel of the right foot towards the windows. Đẩy cái gót mình lên thẳng về cái cửa sổ. Make sure the weight is in the heel of the left foot. Nhớ nha, cân nặng